Alors souvent, les dessins d'anatomie sont faux dans les livres. Minh sẽ phố. Ông nói là thường những cái hình ảnh mà minh họa trong giải phẫu trong các quyển sách thì thường đều sai. Là, par exemple, il y a de la dure mère entre l'hypophyse et le sinus caverneux. C'est pas vrai, il n'y a pas de dure mère entre l'hypophyse et le sinus caverneux. Ví dụ là trong cái hình ảnh này, các ngang này, người ta minh họa là có cái màng cứng ngăn cách giữa tuyến yên và cái xoang ngang, thì ông nói là sai, bởi vì không có cái màng cứng giữa tuyến yên và xoang ngang. C'est pour ça que quand on a un adénome de l'hypophyse, une tumeur de l'hypophyse, souvent ça va envahir le sinus caverneux. Cho nên chính vì không có màng cứng giữa cái tuyến yên và xoang ngang, cho nên khi có một cái u của tuyến yên, cho nên cái u tuyến yên rất dễ dàng cái xâm lấn vào cái xoang ngang. Alors là, ce sont des coupes d'IRM en T1, sans injection, avant, après injection. Ça c'est un scanner, hein, c'est un scanner avec injection, mais c'est une IRM en T1 sans injection, avec injection. Đây các lớp cắt này, phía ngoài phía bên phải còn là cái lớp vi tính corona này. Ở giữa là cái lớp cắt cầm từ T1 chưa tiêm thuốc, và cái bên trái là sau khi tiêm thuốc. Et ici on devine un petit adénome de l'hypophyse, tout petit, un micro-adénome de l'hypophyse. Ở bên trái chúng ta đoán là có một cái microadenome của tuyến yên này. Les adénomes ils prennent moins le contraste que l'hypophyse normale. Vì các adenome tuyến yên thì nó bắt thuốc kém hơn cái nhô bình thường của tuyến yên. Alors maintenant on va parler un petit peu de l'anatomie des différents sillons, des différentes circonvolutions. Tiếp theo chúng ta nói về giải phẫu của các rãnh của não. Alors chaque sillon, chaque circonvolution porte un nom. Mỗi một cái hồi não, mỗi cuốn não thì nó đều mang một cái tên. Cette anatomie, elle est très variable d'une personne à l'autre, et même d'un côté à l'autre du cerveau, c'est pas pareil. Thì cái giải phẫu của các rãnh của não thì rất là đa dạng, những người khác nhau, và ngay cả khi ở một người thì bên phải bên trái nhiều khi không giống nhau, nó khác nhau. Donc d'habitude, c'est facile de reconnaître les principaux sillons, la vallée sylvienne, la scissure interhémisphérique, le sillon de Rolando, et souvent c'est plus difficile de reconnaître les autres sillons. Nên là dễ dàng nhất là chúng ta nhận biết được những cái rãnh, những cấu trúc rãnh của não lớn, ví dụ như rãnh Sylvius, rãnh Rolando, còn những cái rãnh nhỏ hơn thì rất là khó. Alors là, c'est un schéma où on voit les principaux sillons de la face latérale du cerveau. Đây là cái hình nhìn nghiêng mặt ngoài cho thấy các rãnh chính của cái vỏ não. Ici, on a la vallée sylvienne. Đây là cái thung lũng Sylvienne, thung lũng Sylvius. Donc, en dessous, on a le lobe temporal, en arrière, on a le lobe occipital. Ở phía dưới là cái thùy thái dương và phía sau là thùy trầm. Donc, en avant, on a le lobe frontal. Là, plus en arrière, on a le lobe pariétal. Ở phía trước là cái thùy trán, ở phía trên và sau là thùy đỉnh. Donc, en avant du sillon central, on a le gyrus précentral, la circonvolution précentrale. Ở phía trước của cái rãnh trung tâm, rãnh Rolando, thì chúng ta hồi trước trung tâm. En avant du gyrus précentral, on a le sillon précentral. Ở phía trước cái hồi trước trung tâm là cái rãnh trước trung tâm. En arrière du sillon central, on a le gyrus postcentral et le sillon postcentral. Ở phía sau cái rãnh trung tâm chúng ta có hồi não sau trung tâm và cái rãnh sau trung tâm. Normalement, le sillon central, il ne reçoit pas d'autres sillons, de l'avant ou de l'arrière. Thường thì cái rãnh trung tâm thì nó không tiếp nhận bất kỳ các rãnh nào khác, mà phía trước và phía sau nó đơn độc một mình. Par contre, le sillon précentral, il reçoit le sillon frontal supérieur en haut et souvent le sillon frontal inférieur en bas. Còn cái rãnh mà trước trung tâm thì thường thì nó nhận các khe rãnh phía trán trên và rãnh trán dưới. Et puis le sillon postcentral, il reçoit un sillon qui est le sillon intrapariétal. Và cái rãnh mà sau trung tâm thì nó sẽ nhận các rãnh trong đỉnh. Voilà, donc, et puis le lobe temporal, il est divisé par le sillon temporal supérieur et le sillon temporal inférieur.
Cái thủy thái dương thì được phân chia thành các rãnh, nhưng mà được phân chia bởi các rãnh là rãnh thái dương trên và thái dương dưới. Donc le lobe frontal il est limité par le sillon de Rolando au sillon central. En avant du sillon central, on a le sillon précentral. Cái thủy trán thì được giới hạn bởi ở phía sau bởi cái rãnh trung tâm. Le sillon frontal supérieur, le sillon frontal inférieur. Nó được phân chia bởi các rãnh trước trung tâm, rãnh trán trên và trán dưới. Le sillon temporal supérieur, le sillon temporal inférieur. Không để chưa. Le sillon intrapariétal. Ở trên đỉnh thì có cái rãnh nội đỉnh. Puis dans le lobe occipital, on a plusieurs sillons aussi, difficiles à reconnaître. Và cuối cùng cái thủy trầm có rất nhiều rãnh bên trong và rất khó để biết. Alors sur la face externe du cerveau, il n'y a pas vraiment de sillon qui limite le sillon, le lobe temporal, le lobe occipital. Il n'y a pas de sillon bien net ici. Và cái mặt ngoài của giữa cái vùng thái dương vùng trầm này thường thì nó không có cái rãnh cụ thể nào rõ ràng để phân chia hai cái thủy. Il y a un sillon temporo-occipital, mais on le verra mieux à la face inférieure et à la face interne du cerveau. Il existe un sillon temporo-occipital seulement à la face inférieure et à la face interne du cerveau, mais pas à la face externe. Face intérieure et face inférieure et à la face interne. Ở cái mặt dưới và trong của cái vùng thái dương trầm này thì có cái rãnh thái dương trầm, thì nó mặt trong và dưới chứ không phải mặt ngoài. Quand on va faire des coupes transverses du cerveau, ça sera souvent difficile de dire si on est dans le lobe temporal ou dans le lobe occipital. Do đó khi mà chúng ta thực hiện cái cúp ngang ấy, thì chúng ta không rất là khó để nói là đây là cái vùng nào vùng trầm, vùng nào vùng thái dương. Alors ça, ce sont des reconstructions 3D d'IRM. On peut faire ça maintenant facilement. Đây tất cả những hình ảnh này là hình ảnh tái tạo 3D bề mặt của công tử. Alors ici, on peut deviner la vallée sylvienne. Chúng ta đây có thể cái rãnh chi viết. Donc le lobe temporal ici. Thủy thái dương. Le lobe occipital par ici. Thủy trầm ở sau. Le lobe frontal par ici, le lobe pariétal. Thủy trán ở thủy đỉnh. Alors ici, on a le sillon de Rolando. Cái hình ống chỉ đây là cái rãnh ông nói, đây là cái rãnh trung tâm, rãnh Rolando. Juste en avant, c'est le cortex moteur, et en arrière, c'est le cortex sensitif. Ngay phía trước nó là vỏ não vận động, và ngay phía sau là vỏ não cảm giác. Vous voyez le chirurgien quand il opère, s'il fait un volet, il va avoir des sillons et des circonvolutions, mais il aura du mal à dire s'il est dans le lobe frontal ou dans le lobe pariétal. Une chirurgie, je pense que c'est plus facile. Non, c'est difficile quand on opère. Si on fait juste un trou, on ne sait pas si on est dans le lobe frontal ou dans le lobe pariétal, donc il faut se repérer avant en imagerie. Khi mà phẫu thuật vô lê vỏ não ấy, thì các nhà phẫu thuật thần kinh, tại vì người ta chỉ mở một cái lỗ rất nhỏ ở đây, cho nên người ta rất là khó để nói là đây là cái rãnh trung tâm ở đâu là phía trước hay phía sau, đâu là thủy trán, đâu là thủy đỉnh. Cho nên là người ta cần một cái còn là cái gợi ý giải phẫu của trần ảnh phía trước. Đi cà phê nhỉ? Mình đi cà phê nhé.